Chúng ta nhập key các thứ rồi, chạy mịn rất là đẹp đúng không ạ? Thế nhưng mà khi mà chạy xong ấy thì nó bị dính logo trên mặt. Đó, bây giờ thì chúng ta làm sao? Làm thế nào? Ok, xin chào mọi người, hello anh em. Hôm nay Cường sẽ hướng dẫn anh em fix cái lỗi skin filler từ A đến Z luôn. Chúng ta sẽ phải thêm vài cái đường hot vào trong cái phần mềm của chúng ta thì chạy nó mới mượt được. Đầu tiên thì mình nghĩ chắc là anh em nào cũng bị dính cái lỗi như này. Anh em vào Photo Toolbox Skin Filler. Đó, nó đòi cái code như này các bác nhé. Thế này kệ nó. Ok, mình sẽ dùng free. Sau khi mà chạy xong như này ạ thì chắc chắn là dính skin filler trên mặt luôn, khẳng định các bác luôn như thế. Máy của em cũng bị lỗi. Đó, chúng ta nhập key các thứ rồi, chạy mịn rất là đẹp đúng không ạ? Thế nhưng mà khi mà chạy xong ấy thì nó bị dính logo trên mặt. Đó, bây giờ thì chúng ta làm sao? Làm thế nào? Đầu tiên anh em lưu cái tấm hình vào cho mình, sau đó anh em tắt Photoshop đi. Đến đây thì anh em hãy vào cho mình cái thư mục sau. Đầu tiên thì anh em vào Zip PC. Sau đó anh em vào ổ C. Sau đó anh em vào Windows. Mình sẽ làm từ từ này cho mọi người nhìn nhá. Đây, vào Windows nhé mọi người. Mình sẽ cho cái thư mục nó to lên một chút xíu. Và tiếp đến thì anh em gõ cho mình cái mục chữ S ở trên bàn phím luôn cũng được. Thì anh em tìm đến cho mình cái thư mục là System 32. Đó, System 32 đây thì anh em tìm đến cho mình cái phần driver. Anh em gõ chữ D ở trên bàn phím. Đây, chữ D, driver đây. Sau đó thì mọi người nhìn thấy cái thư mục là etc ở đây. Đó, etc. Có cái file hot này các bạn. Anh em chép ra màn hình hoặc là anh em cút nó ra màn hình cũng được, tùy. Có cái file hot ở đây rồi thì các bạn hãy open with cho mình. Open with thì hoặc là anh em kích chuột luôn trực tiếp vào mở bằng cái gì ấy. Thì ở đây mình sẽ mở bằng cái notepad là được. Anh em mở bằng notepad bình thường cho mình là được nhá. Rồi, đến đây thì anh em dán cho mình cái, mình sẽ cho anh em cái, đây, mình sẽ cho anh em cái địa chỉ, cái skin. Mình cho anh em luôn cả cái link ở bên dưới này luôn nha các bác. Magic Box Data. Rồi, đây, các bác chép thêm cái này vào cho mình nhá. Anh em chép cái chỗ này nhá. Anh em nhớ cho mình là chép thì chúng ta sẽ bỏ cái khoảng trắng đi, không có để cái khoảng trắng nhiều như này. Đây. Rồi, đến đây thì anh em chép cho mình nguyên cái đoạn này vào. Đó. Sau đó thì anh em quay sang cái mục etc và anh em dán đây cho mình. Anh em xóa hết những cái khoảng trắng này đi nhá. Đó. Ok như này nha các bạn. Thì anh em ấn Ctrl S hoặc là anh em ấn New vào đây, ấn Save S cho mình. Xong nó tắt. Rồi, ok, cái này thì anh em cứ save vào cho mọi người. Cái bộ cài này mình sẽ tặng cho anh em ở dưới mô tả nhá. Anh em có thể tải theo cái đường link. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái etc file hot. Thì bây giờ chúng ta sẽ ném lại cái file hot vào đây. Và chúng ta sẽ thay thế cái file hot cho nó chạy, nó không bị hỏi. Ok, bây giờ mình sẽ cho anh em luôn cái đường dẫn ở đây các bạn nhá. Rồi sau đó chúng ta sẽ quay trở lại với cái thư mục download và skin. Mình sẽ tạo một cái đường dẫn cho anh em. Đây. Ok. Thì các bạn có được cái thư mục này, các bạn chỉ cần kích chuột vào đây cái thôi là chúng ta đã ra được cái thư mục etc rồi. Thì anh em chép cái file hot này ra ngoài cho mình là xong nha các bạn nhá. Rồi, ok, mình sẽ lén cái bộ cài này vào đây cho các bác. Rồi, sau đó thì anh em sẽ quay trở lại với Photoshop và mình sẽ bật thử Photoshop lên, sau đó thì mình sẽ nhập key lại. Và anh em lưu ý là cái quãng nhập key thì các bác tắt cho mình cái mạng đi nhá.
tắt mạng đi hộ mình. Ở đây thì có khả năng là mình sẽ thử mà nó sẽ không được thành công, nhưng mà mình khẳng định với các bạn là nếu các bạn tắt mạng đi thì kiểu gì cũng thành công các bạn nhá. Rồi bây giờ mình sẽ vào skin finder đây. Rồi, active. Mình sẽ chạy thử. Mình khẳng định với các bạn luôn là các bạn làm theo mình, giống như mình, và các bạn thử như vậy, tắt mạng đi cho mình chắc chắn với các bạn luôn là phần mềm nó sẽ ok. Các bạn tắt mạng đi cho mình là được nhá. Đó, như này là ok các bạn nhá. Bây giờ mình sẽ thử lại một lần nữa. Của bác Xuân tóc đỏ đúng không? Đúng rồi bạn ơi. Mình sẽ thử lại một phát nữa. Mình sẽ Ctrl G, vẫn làm giống như hôm qua, chúng ta sẽ chạy list email, nhưng mà cái skin feeder này mình làm tương tự. Ok các bác, không còn hỏi key các thứ nữa nhá. Và cái phần mềm này chạy ra rất đẹp, rất là ok. Ở đây mình sẽ chạy khoảng 75 và mình sẽ tăng hạt nó lên một chút xíu. Bằng cách đó là mình sẽ trừ cái phần file đi khoảng 10. Sau đó thì anh em ấn ok cho mình. Rồi, đến đây thì anh em tạo một cái layer mask cho mình. Sau đó thì chúng ta sẽ rớt vào đây. Cái này anh em nói chung là anh em làm Photoshop thì mình nghĩ là không thể thiếu được cái skin này. Skin này nó rất là ngon. Chúng ta chạy mịn, ảnh phóng lớn nó cũng không bị bết. Rồi, ok các bạn nhá. Đây thì mình đã thấy nó khá là ngon rồi. Mình sẽ tăng nét lên một tí. Rồi các bạn, đến đây thì mình sẽ giảm cái opacity lên xuống một tí. Đó. Rồi, để mình thử lại một lần nữa cho chắc. Mình thoát Photoshop đi. Sau đó thì mình sẽ bật lại Photoshop và test thử cái lửa xem là nó chạy có ổn không. Tại vì là mình thấy một số anh em hay hỏi. Mình sẽ test tấm hình khác, tấm hình mà hôm trước mình đăng chào mừng anh em rồi đây. Tấm này mình cũng chưa làm gì. Thực ra thì cái này mình chỉ mới blend màu thôi. Xin chào 10 anh em. Hello mọi người. Anh em đi qua cho cớ xin một cánh tay nha. Cái này hình như mình cũng chạy bằng cái panel của mình rồi. Ok, bây giờ mình sẽ chạy thử bằng cái skin xem nào. Ok các bạn nhá. Rồi, như vậy là nó không còn báo lỗi. Không còn báo lỗi nữa các bạn. Không còn báo kiểu nó bị logo dính nữa. Rồi bây giờ mình sẽ giảm bớt cái phần file đi cho ảnh nó không bị bết. Rồi ok. Rồi, ngon rồi các bác nhá. Nói chung là cái phần chạy mịn này rất là ok con dê. Cái clip này mình sẽ đăng trên kênh của mình luôn ngay trong tối nay, và tặng kèm cho anh em cái đường link, cái đường dẫn, cái đường link file hot cho mọi người fix luôn cho nó nhanh nhá. Rồi, cũng khá là đẹp, rất là ok các bác nhá. Như vậy là mình vừa mới fix cho anh em cái lỗi nhả key của Skin Feeder 3.0 các bạn nhá. Có một số anh em hỏi 4.0 rồi nhưng mà mình chưa có thời gian test. Để lúc nào đó mình rảnh, mình thời gian mình sẽ test thêm cái Skin Feeder 4.0 nha các bạn. Rồi, như vậy là mình vừa mới hướng dẫn anh em chúng ta fix lỗi cái Skin Feeder và thêm file hot vào để cho nó ngăn chặn, nó không bị nhả key nữa các bạn nhá. Rồi, clip của mình đến đây là kết thúc rồi. Hẹn anh em ở trong những cái clip khác. Anh em thấy hay thì đừng quên cho mình xin một tim, một like, một đăng ký kênh, và không, anh em đừng quên bấm chuông để không bỏ lỡ clip nào hay nhất nhé. Xin chào mọi người, hẹn anh em trong các cái clip lần sau.